Ở ngôi nhà mình thì mình rất thích nhìn lên cái giếng trời. Cái giếng trời nhà mình có một cái hoa văn khá là độc đáo, đấy là mình sử dụng cái họa tiết trong Phật giáo, đấy là chùy kim cương cũng như là mây cát tường, với cái niềm hy vọng là mang lại cái sự bình an cũng như gia hộ cho gia đình. Hai vợ chồng mình thì có một cái sở thích đấy là uống trà và nghe nhạc. Thì mỗi tối đi làm về thì sẽ lựa chọn là lên phòng trà và sẽ ngồi cùng nhau uống trà cũng như là ngắm những cái đồ vật trang trí rồi hóng gió ngoài sân vườn. Đấy là sở thích chung của cả hai vợ chồng. Ngoài ra thì thỉnh thoảng thì bên mình có một số bạn bè đến đây và cũng có cùng sở thích. Mình có một cái không gian uống trà khác ngoài phòng trà, đấy là ở bên ngoài sân vườn. Sân vườn thì được thiết kế theo sân vườn Nhật, khá là tối giản, có trồng tre và có rải sỏi thôi. Mình ngồi ngoài đấy mình nghe cái tiếng tre xào xạc rất là thích và cảm giác đúng kiểu làng quê ấy. Nó yên bình đến lạ lùng. Mình dành khá nhiều không gian cũng như diện tích cho chiếc cầu thang. Chiếc cầu thang thì như hiện tại thì nó đang chiếm 1/3 của căn nhà. Lý do là vì thứ nhất là ngôi nhà có diện tích cũng không phải là quá rộng, cũng như là bị nhiều nhà xung quanh che khá là nhiều ánh sáng, nên mình muốn dành nhiều không gian thoáng cho cái ngôi nhà mình hơn, để mình để cho diện tích cho cái cầu thang khá là lớn. Ngoài ra thì mình ốp toàn bộ là đá trắng để cho cái không gian đấy trông nó sáng và thoáng hơn. Ngôi nhà này thì kiến trúc sư Nguyễn Ngọc Quang cùng với cả vợ chồng mình, những người đã lên ý tưởng và đã thực hiện ngôi nhà này theo phong cách Á Đông. Sự kết hợp giữa một số những cái vật dụng cũng như là cách bố trí của thời Minh của Trung Quốc cũng như là của Nhật Bản. Mình cũng khá là thích những phong cách này vì nó rất nhẹ nhàng và phù hợp với tính cách của vợ chồng mình. Đồ gỗ của nhà mình có một cái điều khá đặc biệt và may mắn, đấy là mình có đóng của nghệ nhân Nguyễn Văn Nhung ở bên Đồng Kỵ, người mà đã cùng hợp tác với cả bên Hội Quán Di sản đóng lên cái bộ bàn ghế rồng phượng thời Lý, và cũng đang có trong cái dự án để đề xuất lên bên Văn phòng Chủ tịch nước làm bộ ghế tiếp nguyên thủ quốc gia. Và đấy đối với mình là một niềm vinh dự khá là may mắn. Ở trong phòng trà thì có một cái điểm khá là đặc biệt, đấy là hiện mình lập ngói toàn bộ khu vực phía bên trên. Thứ nhất là mình muốn để cho không gian nó cao và thoáng. Cái thứ hai nữa là cái ngói đỏ là một cái nét văn hóa của người Việt, và mình mỗi khi mình nhìn lên mình thấy cái ngói đỏ mình cảm thấy là mình quay trở lại được cái thời ngày trước, và mình thấy cuộc sống nó bình yên hơn. Xin chào mọi người, mình tên là Đức và công việc hiện tại của mình đang lao động tự do. Và xin chào mừng mọi người đến với Sữa Học, một căn nhà nhỏ trong một ngôi làng ở trung tâm thủ đô Hà Nội. Rất là may mắn thì là ngôi nhà này mình đang xây trên đất của ông bà để lại. Hiện tại thì là ngôi nhà thì ở trong ngõ cụt, nhưng đấy cũng là một điều mình thấy là khá là may mắn khi nó rất là yên tĩnh, và đặc biệt là ngôi nhà có 3 mặt thoáng, và đấy là chính là cái lợi thế để vợ chồng mình tận dụng và có nhiều cái không gian. Mình thì đang có một em bé trai 2 tuổi rưỡi, và mình thấy rằng là em bé cũng khá là ít những cái không gian để vui chơi. Bé thì hiện tại thì vẫn đang ngủ với bố mẹ, nên là mình có dành một cái phòng ngủ của bé trong tương lai để làm phòng chơi cho bé. Mình định là sử dụng toàn bộ cái khu vực phía bên ngoài là dành cho phòng của bé. Sau đấy thì mình thấy rằng là cái nhu cầu làm việc của mình vào buổi tối sẽ ảnh hưởng đến gia đình. Mình muốn có một không gian riêng, và sau đấy thì mình có thu nhỏ cái phòng ngủ lại để dành chừa ra một phần dành cho phòng làm việc, để tạo ra một cái không gian mở, vừa mềm mại và lại có chiều sâu.
Trước đây thì có một quãng thời gian thì cả hai vợ chồng mình có công việc ở bên Eco Park và vợ chồng mình đã chuyển sang đấy ở được khoảng hơn 3 năm. Và mình rất là thích cái không gian cũng như là cái môi trường sống ở bên đấy. Và sau khi mình quay trở lại ngôi nhà ở Chiếu Khúc thì mình đã rất là muốn thực hiện và xây lên mới một ngôi nhà, và thực sự đấy là nơi mà để mỗi khi một ngày làm việc mình quay trở về nhà ấy, rất là bình yên và đáng sống.